sorry. À. Ngày xưa, tại vùng Trebia, Sicily, có một nam tước quyền lực tên là Cesare Lanza. Ông có một người con gái đầu lòng xinh đẹp tên là Laura. Nàng sinh ra tại lâu đài Trebia và sống thời niên thiếu trong cung điện quý tộc tại Palermo. Vào thời đó, hôn nhân giữa các gia đình quý tộc là những cuộc hôn nhân được sắp đặt, và điều đó cũng xảy ra với Laura. Ngày 21 tháng 12 năm 1543, vào năm 14 tuổi, nàng được gả cưới với Don Vincenzo La Crua Talamanca, một thành viên của một gia đình quý tộc giàu có, con trai của nam tước Carini Pietro. Từ đó, nàng chuyển đến sống tại lâu đài La Crua Talamanca, nay được gọi là lâu đài Carini. Lâu đài Carini là một thành trì thời Trung Cổ, được xây dựng vào cuối thế kỷ thứ 11 bởi chế độ phong kiến Norman để làm công trình phòng thủ. Chính vì mang tính chất phòng thủ nên tại lâu đài có rất nhiều lỗ châu mai. Các bức tường bên trong, phía sau lỗ châu mai đều được cắt bỏ ở một góc xiên trên 30 độ để xạ thủ có tầm nhìn và góc bắn rộng để đặt súng hoặc cung tên bắn trả đối phương. Các bức tường thời Trung Cổ của lâu đài có niên đại từ thế kỷ thứ 11 và 12, nhưng cũng có một số yếu tố từ nền văn hóa Ả Rập Norman như các cung vòm nhọn. Lâu đài được chia làm 2 tầng. Tầng trệt nơi có một nhà nguyện nổi bật với một tủ đựng bánh thánh bằng gỗ được chạm khắc từ thế kỷ thứ 17. Và tầng 2, nơi có một phòng tiệc tuyệt đẹp và các cửa sổ cao, có bệ ngồi, nơi mọi người có thể ngắm toàn bộ quang cảnh Carini. Cuộc sống của Laura tại lâu đài với một cuộc hôn nhân sắp đặt không tình yêu nên nàng không hề hạnh phúc. Thời gian trôi qua, nàng bắt đầu đem lòng yêu Ludovico, một người anh họ của chồng nàng. Mặc dù Ludovico kém hơn nàng về cấp bậc, nhưng lại là người nàng có thể thấu hiểu và cảm kích. Câu chuyện tình bí mật này diễn ra một thời gian dài, cho đến một hôm chồng của Laura phát hiện và vô cùng tức giận. Nhưng Ludovico không đủ dũng cảm để trả thù người vợ ngoại tình của mình vì lo sợ sự trả thù từ gia đình quyền lực của vợ. Vì vậy, Ludovico đã bí mật mời nam tước Cesare đến để chứng kiến những gì đang xảy ra tại lâu đài. Một đêm nọ, cha của Laura đã bố trí quân đội bao vây quanh lâu đài để ngăn cản sự trốn thoát của cặp đôi. Và ông đã phát hiện Laura cùng với Ludovico tại một căn phòng bí mật. Tại Sicily thời đó, danh dự gia đình là tất cả đối với những gia đình quý tộc. Cho rằng Laura đã làm ô nhục danh dự gia đình, nên nam tước Cesare đã giết chết con gái mình. Laura đã bị đâm vào ngực, nàng dùng tay chạm vào vết thương, và khi ngã quỵ xuống sàn nhà, nàng đã chống bàn tay ấy vào tường và để lại một vết bàn tay đẫm máu. Người yêu của nàng, Ludovico, thì bị chính người anh em họ của mình, chồng của Laura, giết hại. Tại cái đêm kinh hoàng ấy, Laura chỉ vừa 34 tuổi. Cái chết của họ đã được giữ kín rất nhiều tuần,
và không một đám tang nào được cử hành công khai, mặc dù được khai báo trong sổ khai tử của giáo xứ. Sau đó, cha của Laura, nam tước Cesare, đã viết một bức thư để xin ân xá của vua Sicily. Và vị hoàng đế này đã cho phép Lanza thụ án nghĩa vụ quân sự thay cho ngồi tù. Điều này càng giúp ông nâng cao sự nghiệp của mình. Ông trở thành tỉnh trưởng của Palermo từ năm 1549 đến năm 1566. Cho đến nay, câu chuyện này đã được lưu truyền qua nhiều thế hệ như một cách răn đe các cô dâu Sicily về tính chung thủy trong hôn nhân. Và truyền thuyết kể lại rằng, hàng năm, cứ đến ngày 4 tháng 12, ngày định mệnh mà Laura phải chết, dấu ấn bàn tay đẫm máu của nàng lại hiện lên trên bức tường tại lâu đài. Vào thế kỷ thứ 16, ngoại tình thường xảy ra trong giới quý tộc vùng Nam Âu. Họ có một tiêu chuẩn gọi là tiêu chuẩn kép, tức là người đàn ông có thể có bao nhiêu tình nhân tùy thích, nhưng phụ nữ sẽ không thể có người yêu cho dù họ bị sắp đặt vào một cuộc hôn nhân không tình yêu. Và luật pháp thường đứng về phía người chồng hơn là người vợ. Tại Sicily, từ thời Trung Cổ cho đến nay, hầu như không hề thay đổi. Mặc dù giết người không phải là điều hợp pháp, nhưng các tội phạm đam mê lại không được xử quá nghiêm khắc. Ví dụ, tội hiếp dâm có thể được dung thứ, nhưng phụ nữ ngoại tình lại là một tội nghiêm trọng được quy định rõ ràng trong luật pháp từ lâu đời. Người ta tự hỏi rằng, liệu có một cái lối thoát nào cho những người phụ nữ ở trong tình cảnh như Laura? Và sau nhiều cuộc tranh luận, giữa năm 1970, ly hôn đã được hợp pháp hóa tại Italia, và ngày nay, ngoại tình được coi là căn cứ để ly hôn trong luật pháp Italia. Các vụ giết người vì danh dự khá phổ biến tại Italia vào thế kỷ thứ 16. Thông thường, chuyện này thường liên quan đến việc người đàn ông trong gia đình giết hại một phụ nữ hoặc trẻ em gái do thủ phạm tin rằng nạn nhân đã làm ô nhục hoặc xấu hổ về danh dự, danh tiếng hoặc uy tín của gia đình. Những hành vi này cuối cùng đã bị cấm vào luật vào khoảng năm 1860 khi các nguyên tắc hiến pháp được thúc đẩy bởi một cuộc nổi dậy năm 1848, mang lại một cái nhìn cân bằng hơn cho xã hội. Mọi người hãy cho mình biết cảm nhận của mọi người về câu chuyện của nàng Laura Lanza ở comment phía dưới nha. Cảm ơn mọi người đã xem video này, và nếu thích thì hãy like và subscribe cho gia đình Alex. Xin chào và hẹn gặp lại ở các video tiếp theo.